Thủ tướng Takashi chỉ trích Putin, quần đảo Kuril lại dậy sóng. Nga kích hoạt vũ khí ngày tận thế. Nhật Bản thách thức Putin, Lavrov nổi giận. Thưa quý vị, Nhật Bản đang công khai phản đối chuyến thăm của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới nhóm đảo mà Tokyo gọi là lãnh thổ phương Bắc, trong khi Moscow khẳng định đây là lãnh thổ thuộc Nga. Một động thái tưởng như chỉ mang tính ngoại giao nhưng lại lập tức chạm đúng vào một trong những vết thương chưa lành lâu đời nhất của Đông Á. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã phản ứng gay gắt, cáo buộc Tokyo vượt qua giới hạn của sự đúng mực khi phản đối chuyến thăm của Tổng thống Putin tới khu vực mà Moscow kiểm soát. Và đây mới là điểm đáng chú ý. Tranh chấp này không phải câu chuyện mới xuất hiện hôm nay. Nó bắt nguồn từ những ngày cuối cùng của Thế chiến II, khi Liên Xô giành quyền kiểm soát các đảo phía Nam quần đảo Kuril. Nga hiện kiểm soát 4 đảo phía Nam, trong khi Nhật Bản tiếp tục tuyên bố chủ quyền và gọi khu vực này là lãnh thổ phương Bắc. Gần 80 năm trôi qua, tranh chấp vẫn chưa có hồi kết. Tokyo không muốn nhượng bộ. Moscow cũng không có dấu hiệu từ bỏ quyền kiểm soát. Và chuyến thăm của Putin đang khiến vấn đề tưởng như đã bị phủ bụi thời gian bất ngờ nóng trở lại. Đối với Nhật Bản, đây là vấn đề chủ quyền và lịch sử. Đối với Nga, bất kỳ sự phản đối nào đối với hoạt động của Tổng thống Putin trên vùng lãnh thổ Moscow kiểm soát đều có thể bị xem là một thách thức trực tiếp. Vì vậy, một chuyến thăm tưởng như chỉ mang tính biểu tượng lại đang tạo ra sóng chấn động ngoại giao giữa Moscow và Tokyo. Đáng chú ý hơn, tranh chấp này diễn ra trong bối cảnh quan hệ Nga-Nhật vốn đã căng thẳng nghiêm trọng trong những năm gần đây. Câu hỏi đặt ra là liệu chuyến đi của Putin chỉ là một màn khẳng định chủ quyền hay đang mở ra một chương đối đầu mới giữa Nga và Nhật Bản? Gần 8 thập kỷ sau Thế chiến II, 4 hòn đảo vẫn nằm giữa một cuộc tranh chấp chưa được giải quyết. Nhật Bản nói đó là lãnh thổ phương Bắc, Nga nói đó là lãnh thổ của Nga. Và với chuyến thăm của Putin, cuộc chiến ngoại giao quanh những hòn đảo này một lần nữa được bật công tắc trở lại. Một vấn đề tưởng đã ngủ yên gần 80 năm, nay lại có nguy cơ trở thành điểm nóng mới trên bàn cờ địa chính trị châu Á. Nga kích hoạt vũ khí ngày tận thế. Thưa quý vị, nước Nga vừa phát đi một tín hiệu khiến giới quan sát chiến lược đặc biệt phải chú ý. Đó là vào ngày 17 tháng 8, tàu ngầm hạt nhân Khabarov lần đầu tiên được đưa xuống biển để bắt đầu các cuộc thử nghiệm cấp nhà máy. Đây không đơn thuần là một tàu ngầm mới. Khabarov được thiết kế để mang Poseidon, phương tiện không người lái dưới nước chạy bằng năng lượng hạt nhân, một trong những hệ thống vũ khí chiến lược gây tranh cãi nhất của Nga. Nếu chương trình được triển khai đúng kế hoạch, Moscow sẽ có thêm một phương thức răn đe hạt nhân hoàn toàn khác với tên lửa đạn đạo truyền thống. Thay vì bay qua bầu trời theo quỹ đạo tên lửa, Poseidon được thiết kế để di chuyển dưới đại dương, tiếp cận mục tiêu từ một hướng mà các hệ thống phòng thủ tên lửa thông thường khó xử lý hơn. Khabarov được đóng tại nhà máy CEMAT ở Severodvin. Công việc chế tạo bắt đầu từ năm 2014 và việc đưa tàu xuống nước lần này được xem là một cột mốc quan trọng. Tuy nhiên, chương trình cũng đã chậm nhiều năm so với kế hoạch ban đầu, cho thấy mức độ phức tạp cực lớn của dự án. Theo các thông tin được công bố, Khabarov được thiết kế với 6 ống phóng Poseidon. Poseidon được Nga giới thiệu lần đầu một cách công khai vào năm 2018 trong nhóm các hệ thống vũ khí chiến lược mới mà Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố nhằm đáp ứng những thay đổi trong công nghệ phòng thủ tên lửa. Một số nguồn tin cho rằng Poseidon có tầm hoạt động khoảng 10.000 km. Điều đáng sợ nằm ở ý tưởng chiến lược. Poseidon không cần đi theo con đường của một tên lửa đạn đạo. Nó có thể hoạt động dưới mặt biển trong thời gian dài, tạo ra một trục tấn công hoàn toàn khác trong tính toán răn đe hạt nhân. Và Khabarov không phải tàu đầu tiên của Nga theo đuổi ý tưởng này. Trước đó, tàu ngầm Belgorod đã được đưa vào hoạt động từ năm 2022 và được cho là có khả năng mang tới 4 Poseidon. Moscow được cho là đang hướng tới một lực lượng gồm ít nhất 4 tàu ngầm Khabarov, song song với việc tiếp tục mở rộng đội tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo Borei. Nếu kế hoạch này thành hiện thực, cấu trúc răn đe hạt nhân của Nga sẽ có thêm một lớp hoàn toàn mới. Tên lửa đi trên bầu trời, Poseidon đi dưới đại dương. Và đó chính là điều khiến hệ thống này trở thành tâm điểm chú ý. Nga đồng thời tăng sức ép tại Biển Đen trong khi Khabarov tiến ra biển thử nghiệm. Moscow cũng tuyên bố đã thực hiện một trong những đợt tấn công quy mô lớn nhằm vào hạ tầng quân sự trên Biển Đen của Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Nga, mục tiêu bao gồm một cơ sở được cho là sản xuất xuồng không người lái, các điểm neo đậu quân sự và những cơ sở hậu cần phục vụ lực lượng Ukraine. Nga cũng tuyên bố đã đánh trúng kho chứa linh kiện liên quan đến xuồng không người lái tại khu vực Belgorod, Netchovky
Tiếp đó, Moscow cho biết các lực lượng Nga đã tấn công một điểm neo đậu của Hải quân Ukraine, nơi được cho là hỗ trợ các tàu tuần tra hộ tống tàu chở hàng quân sự và nhiên liệu. Nhưng mục tiêu đáng chú ý nhất vẫn là cảng Odessa, một trong những cửa ngõ chiến lược quan trọng nhất của Ukraine ra Biển Đen. Theo tuyên bố từ phía Nga, các cuộc tấn công nhằm vào tàu hàng, tàu chở nhiên liệu, kho nhiên liệu và các nhà kho chứa trang thiết bị quân sự. Nga cũng cáo buộc một tàu hàng hoạt động ở phía đông Biển Đen và được cho là vận chuyển vũ khí do phương Tây cung cấp đã bị nhắm mục tiêu. Nếu những tuyên bố này được xác nhận độc lập, đây sẽ là dấu hiệu cho thấy Moscow đang mở rộng chiến dịch từ việc đánh vào các cơ sở cố định sang gây sức ép lên tuyến vận tải trên biển. Mục tiêu chiến lược rất rõ ràng, không chỉ phá hủy vũ khí, không chỉ đánh vào nhà kho, mà còn tìm cách bóp nghẹt dòng hậu cần nuôi dưỡng năng lực chiến đấu của Ukraine. Tuy nhiên, phía Ukraine chưa độc lập xác nhận toàn bộ các tuyên bố của Nga về thiệt hại trong những cuộc tấn công này. Vì vậy, mức độ chính xác của từng tuyên bố vẫn cần được kiểm chứng. Nhưng thông điệp từ Moscow đã rất rõ, Biển Đen đang trở thành một mặt trận hậu cần. Cuộc chiến không còn đơn thuần là câu chuyện tàu chiến đối đầu tàu chiến. Đó là cuộc chiến giành quyền kiểm soát các tuyến vận chuyển, kho nhiên liệu, cảng biển và dòng cung cấp quân sự. Từ KBROVS đến Biển Đen, Nga đang đánh ở nhiều tầng, một bên là Khabarov và Poseidon, biểu tượng cho tham vọng xây dựng một phương thức răn đe hạt nhân dưới đại dương. Một bên là Biển Đen, nơi Moscow tìm cách gây sức ép lên mạng lưới hậu cần và quân sự của Ukraine. Hai câu chuyện tưởng như hoàn toàn khác nhau. Nhưng chúng cùng cho thấy một điều, Nga đang tìm cách mở rộng không gian chiến lược của mình từ đáy đại dương cho tới các tuyến vận tải trên Biển Đen. Khabarov vẫn còn phải hoàn thành quá trình thử nghiệm trước khi có thể bước vào hoạt động. Poseidon cũng vẫn là một hệ thống mà nhiều thông số kỹ thuật chưa thể được xác minh độc lập. Nhưng việc Khabarov chính thức xuống nước đánh dấu một bước tiến đáng chú ý. Một dự án bắt đầu từ năm 2014, sau hơn một thập kỷ, cuối cùng đã tiến tới giai đoạn thử nghiệm trên biển. Và nếu Poseidon thực sự đạt được những khả năng mà Moscow tuyên bố, cán cân răn đe hạt nhân sẽ có thêm một biến số cực kỳ khó lường. Từ trên trời xuống dưới biển, từ tàu ngầm chiến lược đến các tuyến hậu cần ở Biển Đen, nước Nga đang cho thấy một thông điệp: cuộc chơi chiến lược không chỉ diễn ra trên chiến trường mà còn diễn ra dưới đáy đại dương và trên từng tuyến đường vận tải. Và câu hỏi lớn nhất lúc này là Poseidon sẽ thực sự thay đổi cán cân hạt nhân đến mức nào, hay nó vẫn chỉ là một quân bài chiến lược đầy tham vọng của Moscow?